thiệu đây là cái mũi khoan từ hợp kim phi 18mm, cắt từ sâu 35mm, hiệu Baobor, xuất xứ Anh Quốc. Thì cái mũi khoan từ hợp kim này có thể sử dụng cho bất kỳ cái loại máy khoan từ nào đều được hết. Ngoài ra nó có thể sử dụng cho máy khoan bàn, máy khoan cần, máy phay để mà khoan cắt lỗ trên thép. Thì đường kính chuẩn của nó là 18mm, thì có thể cắt được cái dày lớn nhất là 35mm.